Hello, xin chào mọi người đã trở lại với kênh YouTube channel của mình. Mình là Ethan Nguyễn. Nếu như mà trong một ngày các bạn đi chợ và đứng thẫn thờ để chọn một món ăn để nấu cho bữa tối mà các bạn không biết chọn món gì, thì hãy cùng mình vào chợ chọn một món ngẫu nhiên và nấu một bữa tối thật là ngon miệng. Nếu các bạn thích, nhấn like, chia sẻ và subscribe channel của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Và đây là chợ Restaurant Depot lớn của Mỹ, chuyên cung cấp hàng cho các nhà hàng ở nước Mỹ. Ôi, nhìn nè, thịt rất là ngon. Miếng này mà nấu phở thì thôi khỏi nói. Nhưng mà rất tiếc ngày hôm qua mình đã nấu món thịt bò rồi, thì bữa nay mình sẽ không nấu bò nữa các bạn à. Cá kìa các bạn, nhìn thấy tươi không? Ồ, rất là lạnh. Có măng fish nữa. Mình sẽ thử coi con cá này cá gì, mình sẽ ăn nó bữa nay. Can I get this one? Ok các bạn, như đã nói thì mình sẽ làm con cá monkfish. Monkfish có thể gọi là cá mặt quỷ ở Việt Nam, nhưng mà bên đây thì rất là khó kiếm một con cá mà còn nguyên vẹn. Nó chỉ có cắt sẵn như vậy thôi. à, thì mình sẽ về mình sẽ phi lê lại. Điều đầu tiên là con cá này nhìn rất là ngon nha các bạn, rất là mập. Nhưng mà nghe nói đâu người Nhật nói là con cá này ăn sống được nha. Ok, mình sẽ cắt cái da của nó trước. Nó cũng giống như con cá fish vậy đó. Cá fish là cá mèo. Ok. Ok, đây là da của con cá. Xong đó chúng ta sẽ phi lê nó. Ok, và bây giờ mình sẽ phi lê con cá nha. Thực sự là con cá này rất là dễ phi lê, là tại vì nó không có xương nha các bạn, nó không có xương hai bên. Nó chỉ có hai cục thịt ở đây thôi. Nhưng mà cái xương của nó rất là ngon, nếu như các bạn làm á, các bạn giữ cái xương của nó lại để mình nấu súp mình ăn rất là béo. Rất là ngon các bạn ạ. Phải con dao thật bén nha, các bạn cứ để xuống rồi kéo con dao, cho con dao nó làm cái nhiệm vụ của nó là sẽ cắt thịt thôi. Ok. Xương của nó rất là ngon nha các bạn, rất là béo. Nó chỉ có sụn thôi chứ không phải là xương nữa. Ok, mình sẽ cắt cái đuôi khúc này của nó. Và mình được hai miếng thịt rất là ngon.
có một bí quyết đó, nếu như các bạn không thích cái mùi cá thì trước khi các bạn làm á, nếu mà nó có tanh á, thì các bạn hãy bỏ vô nước muối. Thì khi mà mình bỏ vào nước muối á, thì cái nước muối sẽ hút cái chất tanh của con cá ra, và đặc biệt á, là những cái chất nhờn này của con cá nó rất là tanh. Và như vậy chúng ta đã được một miếng phi lê rất là ngon, các bạn thấy không? Rất là ngon. Phần này thì mình nghĩ mình sẽ đem chiên, ướp bột và chiên giòn, cho nên mình sẽ làm cho nó thật sạch và bỏ vô nước muối để khi mình ăn mình không có cái vị tanh. Ok, và mình sẽ bỏ muối vô nha các bạn. Rồi, thôi. Sau khi rửa nước muối á, thì chúng ta sẽ rửa lại nhiều nước. Ok, vậy là cá của mình đã sạch sẽ nha các bạn. Chúng ta chỉ cần lau khô nó thôi. Nếu như các bạn mà muốn ăn sushi hoặc sashimi mà sống thì các bạn ăn cá này vẫn được, người Nhật người ta họ vẫn ăn. Nhưng mà khi mà bạn làm như vậy, khi bạn gói là như vậy, bỏ vô trong tủ lạnh trong vòng 24 tiếng để cho nó không còn cái con sáng thì các bạn hãy ăn. Hoặc là nếu mà nó có trứng con sáng thì nó sẽ chết đi, thì mình không có bị sợ hơn. Oh my god, nhìn nè, tuyệt vời. Ok, và bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần bột. Một trái trứng. Nhiều người họ không thích nêm đồ vô trong trứng này trước, nhưng mà mình sẽ nêm. Tại vì khi mà mình nêm với mình bỏ bột vô mình ăn con cá nó rất là ngon. Xíu muối. Cho cá vào. Và đây là bột bắp. Mình sẽ cho cá vào bột bắp để khi bột bắp nó sẽ giữ được cái độ giòn của con cá nha các bạn. Và đây là bread crumb, có nghĩa là bánh mì. Khi mà chiên lên thì tuyệt vời các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ tới cái công đoạn là chiên cá.
Dầu phải thật là nóng nha các bạn, rất nóng. Khi mà các bạn cho cá vào thì các bạn đừng có thả vô rồi để nó luôn trong đó, các bạn cứ giữ một hồi để cho cái bột nó đừng có dính vô trong cái miếng sắt của cái chảo. Tuyệt vời. Thơm quá các bạn ơi, rất là thơm. Các bạn nhìn thấy gì không? Rất là đẹp nha các bạn, rất là hấp dẫn. Tuyệt vời. Xong, chúng ta sẽ bỏ cái sốt vào. Sốt này là của Nhật. Và xong, đây là một bữa tối cực kỳ ngon. Ok, và đây là thành phẩm của mình. Uhm. Uhm. Rất là vừa ăn, rất là ngon, không thể nào diễn tả nổi. Con cá rất là dai, con cá rất là dai, thịt cá rất là ngon, chắc nữa, mà gia vị thì rất là vừa ăn, cộng với lại cái breast scrum có nghĩa là bánh mì vụn á, nó rất là giòn, ăn tuyệt vời, chấm với cái nước sốt này nữa là thôi. Mm. Nó rất là juicy, tuyệt vời, beautiful. Không thể thiếu được đó là bia. Mình thì thích uống loại bia Stella Reserve. Loại bia này rất là nặng mà nó rất là ngon, là tại vì nó tới 8.1% alcohol. Mời cả nhà. Đã quá. Và bây giờ mình xin phép mình ăn hết cái này và để mình sẽ bình luận sau cái buổi mình ăn hết. Ok, xin chào các bạn đã trở lại và mình đã dọn dẹp xong và mình sẽ review cái món cá của mình. Thực sự ra mà nói thì khỏi phải nói các bạn ơi, ngon, không có gì chê được hết. Là tại vì con cá mặt quỷ thì các bạn cũng đã biết cái texture, có nghĩa là cái thịt của nó rất là firm, có nghĩa là dai và ăn rất là ngon, không có bị bở giống những con cá khác. Thì một cái miếng cá như vậy thì mình đặc biệt là mình có thể làm lẩu, đặc biệt mình có thể nấu canh, mình có thể chiên giống như mình làm bữa nay. Thì khi mà chiên á, thì mình chiên không cũng được, nhưng mà mình sẽ ăn nó cảm thấy một cái vị nó hơi bị thiếu sót một cái gì đó, cho nên mình sẽ lăn bột, bỏ qua trứng và bỏ lên một cái bread crumb, có nghĩa là cái bột bánh mì. Nhưng mình vẫn còn thấy thiếu sót một cái chỗ là bột bánh mì á, mình không có trộn với cái parsley. Nếu mà mình trộn với cái parsley là cái ngò tây á thì tuyệt vời các bạn ơi, thì cái món đó không còn gì để mà nói hết. Nhưng mình ăn mình cũng thấy rất là hài lòng và cái vị rất là ngon. Đặc biệt là chấm với lại cái sriracha của tương con gà với lại mayonnaise là nó tuyệt vời các bạn, nó thơm mà nó ngon mà nó béo nữa.
Đặc biệt là cái teriyaki đó là cái sauce mà ngọt của Nhật á, mình ăn vô thì mình cảm thấy nó ngọt mặn vừa ăn và tuyệt vời, mình không có gì để nói. Nhưng mà đối với mình á thì mình còn rất tiếc là mình sẽ bỏ cái lá parsley vô trong cái breadcrumb, có nghĩa là cái bột bánh mì, mình sẽ trộn vô cái đó thì mình sẽ chiên, mình nghĩ là nó sẽ thơm hơn. Đối với các bạn thì nếu mà khi mà chiên cá thì đừng chiên cho nó quá vàng, chiên vừa thôi, tại vì nếu mà bạn chiên quá vàng để lâu nó sẽ bị cứng nha các bạn. Rồi, của mình là chỉ có review tới nhiêu đó thôi, và mình sẽ làm một cái video tiếp theo về để chỉnh sửa, là mình sẽ bỏ cái parsley vô và mình ăn thử nó sẽ như thế nào nha các bạn. Và cái channel của mình là một món ngẫu nhiên, mỗi ngày một món ngẫu nhiên, thì mình sẽ đi chợ và chọn bất kỳ một món ngẫu nhiên để mà làm cho các bạn cùng xem. Nhưng mà mình không có suy nghĩ món gì nha các bạn, mình sẽ chọn đại một món ngẫu nhiên khi mình đi chợ, mình không có suy nghĩ và mình phải làm cái gì, mình sẽ làm cái gì ngày mai, mình sẽ làm như thế nào, mình không suy nghĩ cái vấn đề đó. Và mình sẽ đi chợ và chọn bất kỳ một món ngẫu nhiên. Nếu như các bạn cảm thấy thích thì hãy nhấn like, chia sẻ cái channel của mình và đừng quên là subscribe nha các bạn. Chúc các bạn buổi tối tốt lành, tuyệt vời, và xin cảm